cả các em đã quay trở lại với Lisa Channel và hôm nay chị tiếp tục có một quyển sách hình dáng rất là dễ thương nha. Chúng ta có một cô nàng búp bê được búi tóc hai bên nè. Và chúng ta còn có những bộ đầm ngắn rất là dễ thương nè, cùng với một bộ đồ kimono nè. Và chúng ta còn có những đôi giày nè, những trang sức ở cổ nè, dây chuyền nè. Và bây giờ chị sẽ cho búp bê mặc đồ thử cho các em cùng xem nhé. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau bắt đầu làm nhé. Đầu tiên chúng ta sẽ in ra 5 tờ giấy nè. Và chúng ta cũng sẽ tiếp tục cắt theo đường viền màu đen nhé. Những bộ quần áo và những đôi giày chúng ta cũng sẽ cắt theo đường viền màu đen nha. Và đây là tất cả sau khi chúng ta đã cắt xong rồi nè. Và sau đó thì chị sẽ lựa 2 tờ giấy
và sử dụng hồ khô để dán lại nhé. Chị sẽ lựa 2 tờ giấy này nha. Sau đó thì chị sẽ sử dụng hồ khô nè, dán 2 tờ giấy này lại với nhau. Và các em cũng sẽ làm tương tự như vậy đối với 2 tờ giấy còn lại nhé. Tiếp theo chính là sử dụng băng keo để dán hai tờ giấy này lại với nhau là chúng ta đã có một quyển sổ hình dáng rồi nè. Và lần này thì chị sẽ sử dụng băng keo washi tape nhé, nó cũng rất là chắc chắn nè. Và sau đó thì chị sẽ sử dụng băng keo hai mặt dán ở mặt đằng sau của những cái hình này nha, những bộ quần áo nè, đôi giày nè, túi xách và cả những sợi dây chuyền nữa nhé. Và búp bê thì chị sẽ gắn ngay bên ngoài nha. Như vậy là chị đã làm xong quyển sách rồi nè, rất là đơn giản thôi đúng không nè. Bây giờ các em hãy nhanh tay làm thử ngay cho mình thêm một quyển sách hình dáng mới nữa nha. Nếu các em yêu thích kênh thì hãy đăng ký kênh, like và share để ủng hộ kênh nhé.